khởi sự từ cây cầu định mệnh này. Nước mắt quê hương bắt nguồn từ dòng sông Quan Nghiệt này. Lịch sử nào cũng có những thời của chiến tranh và những thời của hòa bình. Thời của chiến tranh 10 năm vừa qua, trên giang sơn gấm dốc Việt Nam, nó vừa qua bằng những giọt lệ, không phải là giọt lệ reo vui hòa bình, mà là giọt lệ bẻ bàng phân chia tổ quốc. Chúng ta đã vài lần lưu vong ngay ở quê chúng ta. Một lần huyền thoại Lạc Long Quân, Âu Cơ. Một lần thập nhị sứ quân làm đau đớn ý nghĩa đồng bào. Một lần sông danh buồn tuổi. Và bây giờ sông Bến Hải ô nhục. Dẫn một dòng sông biểu tượng của xa rời tình tự, của đức khúc anh em. Nhưng hôm nay, dòng sông ngầu đỏ ý thức hệ thù hận dân tộc có xuất xứ rõ nét bằng ý thức hệ, bằng chủ nghĩa hoàn toàn xa lạ với dân tộc chúng ta. Thì mặc kệ nó thôi, cái vĩnh cửu của Việt Nam là cần thiết. Tổ tiên chúng ta đã biết ngậm thống khổ, đã can đảm chấp nhận mọi nghịch cảnh, đã kiên nhẫn chiến đấu cho sự tồn tại vĩnh cửu của Việt Nam. Chúng ta cũng biết ngậm thống khổ, cũng biết can đảm chấp nhận mọi nghịch cảnh, cũng biết kiên nhẫn xây dựng lại một miền quê hương đổ dở sau hòa bình què cục, để lấp sông Bến Hải, để con người gần gũi con người, để anh yêu em, nhớ em, như ca dao đã dạy chúng ta yêu nhau, nhớ nhau. Thế thì miền Nam thân yêu, cái nôi đời êm ái, đã ru chúng ta niềm hy vọng, đã phả hồn chúng ta nỗi ước mơ làm lại quê hương, làm đẹp quê hương, làm đoàn tụ quê hương, làm rực rỡ quê hương. Chúng ta tiếp nối kinh nghiệm của tiền nhân, ý chí của tiền nhân, dũng cảm của tiền nhân, vượt lên mọi thống khổ, vượt lên mọi thù hận, để Việt Nam mãi mãi ngạo nghễ dưới mặt trời. Và vậy đó, sự phồn vinh bắt đầu ở miền Nam, ý nghĩa rạng ngời của đời sống bắt đầu ở miền Nam. Chúng ta sáng tạo một thời yêu thương, thay đổi một thời thù hận. Chúng ta bắt nòng súng nở, hoa thơm ngát hương nhân ái. Chúng ta bắt đạn câm, chúng ta bắt tạo quá mỉm cười độ lượng. Rồi, như tiền nhân, bằng trái tim bồi hồi xao xuyến những giấc mơ xanh, bằng những nốt nhạc nhảy múa trên môi, Việt Nam, Việt Nam nghe tự vào đời, Việt Nam không đòi xương máu, tự do, công bình, bác ái muôn đời. Chúng ta đã có miền Nam, nơi đồn trú của tình tự dân tộc, của lãng mạn dân tộc, của cao thượng dân tộc, của thi ca chan chứa tình người, của tiểu thuyết tràn trề nhân bản, của âm nhạc đưa hồn lên cao, để tô thấm triết lý rồng tiên, để keo sơn cái còn vĩnh viễn của Việt Nam. Chúng ta đã quên thở dài, chúng ta cất tiếng hát